Chào các bạn nhé, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một bí ẩn cực kỳ to lớn ngay trong chính gian bếp nhỏ xinh của mỗi gia đình, đấy chính là chiếc ấm siêu tốc thần thánh luôn tự biết dừng lại đúng lúc khi nước vừa sôi sùng sục. Hãy nhìn anh chàng Tori của chúng ta đang chờ đợi mon mỏi để có một ly mì tôm nóng hổi thơm ngon. Nhưng bỗng nhiên một tiếng tách vang lên báo hiệu nước đã sẵn sàng phục vụ mà chẳng cần ai phải canh chừng hay tắt công tắc thủ công cả. Bạn có bao giờ thắc mắc tại sao chiếc ấm lại thông minh đến thế không nhỉ? Nó không hề có bộ não siêu việt hay cảm biến điện tử đắt tiền đâu, bí mật thực sự nằm ở một bộ phận cực kỳ đơn giản nhưng lại vô cùng hiệu quả đấy. Chúng ta hãy cùng nhau lặn sâu vào bên trong chiếc ấm này để xem cấu tạo thực sự của nó nhé. Hãy tưởng tượng bạn đang là một phân tử nước nhỏ bé đang chuẩn bị được đun nóng bởi một nguồn năng lượng cực kỳ mạnh mẽ ngay phía dưới đáy ấm này. Đầu tiên chúng ta phải nhắc tới mâm nhiệt nằm ở dưới cùng nơi dòng điện chạy qua và tạo ra một lượng nhiệt khổng lồ để làm nóng nước. Nhưng đó chưa phải là nhân vật chính của câu chuyện ngày hôm nay đâu các bạn ạ, hãy kiên nhẫn một chút nhé. Nhân vật chính của chúng ta sắp xuất hiện rồi đây, đó chính là một miếng kim loại nhỏ bé nhưng vô cùng quyền năng được gọi là thanh lưỡng kim. Nó thường được giấu kín bên dưới tay cầm hoặc ngay phía sau công tắc của chiếc ấm siêu tốc mà bạn dùng. Thanh lưỡng kim này thực chất là một sự kết hợp độc đáo giữa hai loại kim loại khác nhau được dán chặt vào nhau. Hãy tưởng tượng chúng giống như hai người bạn đồng hành nhưng lại có tính cách hoàn toàn trái ngược nhau khi đối diện với nhiệt độ cao vậy đó. Để dễ hiểu hơn, bạn hãy tưởng tượng có hai anh chàng đang chạy thi dưới trời nắng gắt. Một anh thì rất nhạy cảm với cái nóng nên bước chân cứ dài ra và chạy rất nhanh, còn anh kia thì lại lù lù chậm chạp chẳng hề thay đổi bước chân chút nào. Vì hai loại kim loại này dính chặt vào nhau nên khi gặp nhiệt độ cao, anh chàng thích đở dài ra sẽ bị anh chàng chậm chạp níu lại. Kết quả là cả hai không thể chạy thẳng được nữa mà bắt đầu cong vòng đi một cách vô cùng kỳ lạ đấy. Bạn hãy nhìn anh chàng Tori của chúng ta đang cố gắng uốn cong người mình để mô phỏng lại hành động của thanh lưỡng kim, trông thật hài hước đúng không nào? Nhưng đó chính là chìa khóa then chốt để chiếc ấm biết khi nào thì nước đã đạt đến độ sôi đấy. Bây giờ hãy quay lại với chiếc ấm thực tế. Khi nước bắt đầu nóng lên, các phân tử nước sẽ nhảy múa điên cuồng và tạo ra rất nhiều hơi nước nóng hổi. Hơi nước này không hề bay đi lung tung đâu mà có một lộ trình rất riêng biệt. Hầu hết các loại ấm siêu tốc hiện nay đều thiết kế một chiếc ống nhỏ dẫn hơi nước từ trên đỉnh ấm chạy thẳng xuống phía dưới nơi có thanh lưỡng kim đang nằm chờ sẵn. Điều này đảm bảo rằng nhiệt độ sẽ được truyền đến chính xác nhất có thể luôn. Khi hơi nước nóng hổi chạm vào thanh lưỡng kim, nó giống như một tiếng chuông báo thức đánh thức anh chàng kim loại dậy. Ngay lập tức thanh kim loại bắt đầu uốn cong một cách mạnh mẽ do sự chênh lệch về độ giãn nở nhiệt giữa hai lớp vật liệu này. Và đây là khoảnh khắc quyết định. Khi thanh lưỡng kim đã cong đến một mức độ nhất định, nó sẽ đẩy một chiếc lẫy nhỏ bằng nhựa. Chiếc lẫy này sẽ tác động trực tiếp vào cơ chế ngắt điện của công tắc và dập tắt dòng điện ngay lập tức luôn. Thật là một thiết kế thiên tài đúng không nào các bạn? Chỉ với một miếng kim loại đơn giản mà con người đã tạo ra một hệ thống tự động cực kỳ an toàn giúp chúng ta tránh được những tai nạn cháy nổ đáng tiếc khi quên không tắt ấm nước đấy. Nhưng khoan, đã có một câu hỏi đặt ra là nếu chúng ta mở nắp ấm khi đang đun nước thì sao, liệu chiếc ấm có còn tự ngắt được không? Câu trả lời có lẽ sẽ khiến bạn bất ngờ và hiểu thêm về tầm quan trọng của nắp ấm đấy nhé. Khi bạn mở nắp, hơi nước sẽ dễ dàng thoát ra ngoài theo đường cửa chính thay vì bị ép chui vào cái ống nhỏ dẫn xuống thanh lưỡng kim. Thế là thanh kim loại của chúng ta cứ đứng đợi mãi mà chẳng thấy hơi nóng đâu để mà cong lại cả. Và nếu cứ tiếp tục như vậy, nước sẽ cạn dần và mâm nhiệt sẽ trở nên quá nóng gây nguy hiểm cực kỳ luôn đó nha chính. Vì vậy việc đóng chặt nắp ấm khi đun không chỉ giúp nước sôi nhanh hơn mà còn là để bảo vệ an toàn cho cả nhà. Bây giờ Tori đã đóng nắp lại rồi, hãy xem hơi nước lại ngoan ngoãn chui vào đường ống cũ. Và chỉ vài giây sau, tiếng tách quen thuộc lại vang lên, mọi thứ đã trở lại quỹ đạo an toàn và anh chàng của chúng ta chuẩn bị có mì tôm ăn rồi. Các bạn có biết không, thanh lưỡng kim này cực kỳ bền bỉ đấy, nó có thể chịu được hàng ngàn lần uốn cong mà không hề hấn gì. Đó là nhờ vào sự tính toán kỹ lưỡng của các kỹ sư để chọn ra những loại vật liệu có độ đàn hồi tốt nhất. Cuối cùng thì giây phút mong đợi nhất cũng đã đến. Nước sôi sùng sục đã được rót vào bát mì thơm phức, mùi hương lan tỏa khắp căn phòng khiến cái bụng của Tori bắt đầu kêu biểu tình rồi đây. Các bạn thấy kiến thức này có thú vị không nào? Nhưng để chiếc ấm của chúng ta luôn hoạt động tốt thì đừng quên vệ sinh nó thường xuyên nhé. Nếu có quá nhiều cặn bẩn bám vào mâm nhiệt hay thanh lưỡng kim thì nó sẽ không còn nhạy bén như lúc đầu đâu và có thể dẫn đến hỏng hóc đấy. Vậy là chúng ta đã cùng nhau khám phá xong bí mật đằng sau tiếng tách của chiếc ấm siêu tốc rồi. Hy vọng video này sẽ giúp các bạn trân trọng hơn những món đồ gia dụng nhỏ bé nhưng cực kỳ hữu ích trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta nhé. Trước khi kết thúc, hãy nhìn lại một lần nữa thanh lưỡng kim kỳ diệu này nhé. Dù nó rất nhỏ nhưng nếu không có nó chúng ta sẽ phải đứng canh ấm nước cả ngày đấy. Thật là một sự cứu cánh tuyệt vời cho những người hay quên như tôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hành trình khám phá hôm nay cùng Ken Tri Thức. Đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bí mật khoa học thú vị khác đang chờ đón chúng ta ở những video tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Để các bạn rõ hơn thì thường người ta dùng đồng và thép để làm thanh lưỡng kim. Đồng sẽ nở ra nhanh hơn thép rất nhiều khi nóng lên. Sự chênh lệch này tạo ra một lực đẩy đủ mạnh để có thể làm di chuyển cả một hệ thống công tắc đấy. Tori đang tò mò thử xem một chiếc ấm cũ bị hỏng thanh lưỡng kim sẽ ra sao. Nó sẽ không bao giờ tự ngắt và nước sẽ sôi cạn cho đến khi bốc khói đấy. Thật là nguy hiểm nếu chúng ta không có bộ phận nhỏ bé nhưng vô cùng quan trọng này.
Vậy khi nguội đi thì sao nhỉ? Thanh lưỡng kim sẽ từ từ trở lại hình dáng ban đầu của nó, giống như một người đang vươn vai sau một giấc ngủ dài vậy. Quá trình này diễn ra hoàn toàn tự nhiên mà không cần bất kỳ tác động bên ngoài nào cả. Không chỉ để pha mì đâu nhé, chiếc ấm siêu tốc còn là bạn thân của những tín đồ cà phê nữa đấy. Tori đang chuẩn bị một tách cà phê thơm ngon để bắt đầu buổi sáng làm việc đầy năng lượng nhờ vào sự tiện lợi của chiếc ấm thông minh này. Một số loại ấm cao cấp còn có thêm nút reset hoặc cảm biến nhiệt bổ sung để tăng cường lớp bảo vệ đấy các bạn ạ. Điều này giống như việc bạn có thêm một chiếc thắt lưng an toàn khi đang ngồi trong một chiếc xe hơi cực kỳ hiện đại vậy. Nhìn những làn hơi nước bay bổng này thật là thư giãn đúng không? Nhưng hãy nhớ rằng đằng sau vẻ đẹp đơn giản ấy là cả một công trình vật lý tuyệt vời mà con người đã dày công nghiên cứu để phục vụ cho cuộc sống tiện nghi của chúng ta ngày hôm nay. Để tóm tắt lại nhé, nước sôi tạo ra hơi nước chui vào ống dẫn làm nóng thanh lưỡng kim công lại và đẩy lẫy ngắt điện, một quy trình khép kín hoàn hảo và không bao giờ lỗi thời trong mọi căn bếp hiện đại ngày nay. Bây giờ Tori đang tự hỏi liệu còn thiết bị nào khác trong nhà cũng sử dụng thanh lưỡng kim này không nhỉ? Bạn có đoán được không? Bàn là hay máy sấy tóc cũng có những cơ chế tương tự để bảo vệ chúng ta khỏi việc bị quá nhiệt đấy nhé. Đôi khi những giải pháp đơn giản nhất lại là những giải pháp tốt nhất, không cần đến những con chip phức tạp hay trí tuệ nhân tạo, chỉ cần hiểu rõ về đặc tính của vật liệu chúng ta đã có thể tạo ra những điều kỳ diệu phục vụ con người. Bữa ăn đã xong và Tori đang dọn dẹp thật sạch sẽ căn bếp của mình, một thói quen tốt giúp chúng ta luôn cảm thấy thoải mái và sẵn sàng cho những khám phá tiếp theo cùng Tito đấy. Các bạn hãy luôn giữ cho không gian sống của mình gọn gàng nhé. Nếu bạn có một chiếc ấm thủy tinh, bạn thậm chí có thể nhìn thấy quá trình nước sôi và hơi nước di chuyển đấy. Đó là một trải nghiệm thị giác cực kỳ thú vị, giúp chúng ta dễ dàng quan sát những gì mà hôm nay chúng ta vừa cùng nhau tìm hiểu đấy. Kiến thức là vô tận và Tori đang tranh thủ đọc thêm về các hiện tượng vật lý thú vị khác trong cuốn sách yêu thích của mình. Các bạn cũng nên dành thời gian tìm hiểu thế giới xung quanh nhé, vì có rất nhiều điều bất ngờ đang chờ đón chúng ta. Một lưu ý quan trọng là nếu chiếc ấm của bạn bị hỏng, hãy nhờ đến những người thợ chuyên nghiệp nhé, đừng tự ý tháo tung nó ra nếu không hiểu rõ, vì dòng điện bên trong có thể gây nguy hiểm nếu chúng ta không cẩn thận và thiếu các dụng cụ bảo hộ. Hãy cùng chơi một trò chơi nhỏ nhé. Bạn có biết nước sôi ở bao nhiêu độ C không? Tori đang chọn các con số và Tito sẽ cho biết kết quả đúng hay sai bằng các icon trên mắt mình đấy. Thật là một cách ôn bài thú vị và dễ nhớ đúng không? Mỗi lần pha trà hay đun nước từ nay về sau, chắc chắn Tori và các bạn sẽ nhớ đến thanh lưỡng kim bé nhỏ đang âm thầm làm việc để bảo vệ chúng ta. Trân trọng những điều nhỏ bé chính là cách để chúng ta yêu thêm cuộc sống này mỗi ngày. Để thay đổi không khí, Tito sẽ thực hiện một điệu nhảy kỹ thuật số cực kỳ sôi động để chúc mừng chúng ta đã hoàn thành bài học ngày hôm nay. Các bạn thấy Tito có dẻo dai không nào? Uốn lượn chẳng kém gì thanh lưỡng kim lúc gặp nhiệt đâu nhé. Ngày dài đã khép lại và đã đến lúc Tori đi nghỉ ngơi rồi. Mọi thiết bị trong nhà đã được tắt an toàn nhờ có những cơ chế thông minh mà chúng ta vừa tìm hiểu. Chúng ta có thể yên tâm ngủ ngon mà không lo lắng bất cứ điều gì cả. Trong giấc mơ của mình, Tori lại thấy mình cùng Tito bay lượn giữa những thanh lưỡng kim khổng lồ và những đám mây hơi nước huyền ảo. Khoa học quả thật là một thế giới đầy màu sắc và kỳ diệu nếu chúng ta chịu khó quan sát và tìm tòi khám phá. Chào buổi sáng mới hôm nay, Tori lại tràn đầy năng lượng để tiếp tục hành trình học hỏi của mình. Chiếc ấm siêu tốc đã sẵn sàng đun nước cho một ngày mới bận rộn. Chúc các bạn cũng có một ngày thật nhiều niềm vui và những khám phá mới nhé. Hy vọng rằng sau video này các bạn đã hiểu rõ hơn về người bạn thầm lặng trong bếp của mình nhé. Hãy luôn sử dụng ấm siêu tốc một cách an toàn và đừng quên theo dõi Kén Tri Thức để khám phá thêm nhiều điều thú vị khác trong tương lai.